Điều gì xảy ra khi một nhóm học sinh giàu có, quen sống trong tháp ngà New York, bỗng nhiên bị ném vào một điểm đến mà họ coi là thế giới thứ ba? Câu hỏi ấy vang lên như một cú tát vào sự kiêu ngạo của cả trường Washington International trong buổi sáng tưởng chừng bình thường. Ngôi trường này vốn có truyền thống sang chảnh, cuối năm, học sinh sẽ có một tuần field trip đến những biểu tượng của quyền lực toàn cầu Wall Street, Silicon Valley, London hay Oxford. Cái cảm giác rằng mình thuộc về những nơi đó đã thấm vào từng tế bào của Joe và các bạn. Vậy nên, khi thầy hiệu trưởng công bố điểm đến năm nay là thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam, cả hội trường chết lặng. Một giây im phăng phắc, rồi những tiếng xì xào bùng lên như lửa gặp gió. Việt Nam ở đâu thế? Sao không phải Tokyo? Họ còn đội nón lá và đi xe trâu chứ gì. Ngay lập tức, những cuộc gọi điện thoại dồn dập nổ ra. Chỉ 1 giờ sau, hơn 200 phụ huynh những bộ trưởng, CEO, đại sứ, nhà ngân hàng kéo đến trường, phản đối kịch liệt. Họ coi đây là sự sỉ nhục, là một quyết định điên rồ. Nhưng nhà trường không thay đổi. Bộ Giáo dục đã phê duyệt và chuyến đi là không thể đảo ngược. Ngày khởi hành ở JFK diễn ra như một lễ tang. Phụ huynh mặc vest đen, đôi mắt đỏ hoe. Joe, vốn con gái một nhà ngoại giao sành sỏi, cũng được bố dúi vội chiếc điện thoại vệ tinh vào tay, dặn dò, có chuyện gì thì gọi ngay đại sứ quán. Ngay cả một người như ông cũng xem Việt Nam là nơi nguy hiểm. Joe cắn môi, mở điện thoại, đăng story, chuyến đi tồi tệ nhất đời tôi bắt đầu. Trong khoảnh khắc máy bay cất cánh, New York thu nhỏ dần dưới lớp mây, và trong lòng Joe chỉ có một nỗi chán trường. Cô và bạn bè nâng ly vang, gọi đó là bữa tiệc cuối cùng trước khi quay về những năm 1980. Họ không hề biết rằng, sau 17 giờ bay, những gì chờ đợi mình sẽ không chỉ là cú sốc văn hóa, mà còn là chiếc gương phản chiếu chính sự kiêu ngạo và giới hạn của bản thân. Máy bay vừa hạ cánh, chúng tôi kéo hành lý theo lối ống lồng. Trong đầu ai cũng hình dung cảnh nóng nực, bụi bặm, ồn ào. Nhưng ngay khoảnh khắc bước ra, cảm giác hoàn toàn khác, sàn bóng loáng, không khí mát lạnh, ánh đèn trắng đều tăm tắp. Cả sạch sẽ và hiện đại đến mức khiến tôi phải khựng lại. Tiến vào khu nhập cảnh, cả nhóm bất giác dừng chân. Một màn hình LED khổng lồ chiếu những thước phim 8K về Vịnh Hạ Long, hang Sơn Đòn. Hình ảnh quá đẹp, sống động đến choáng ngợp. Ryan lẩm bẩm, cái này còn xịn hơn JFK của tụi mình. Không ai phản đối, vì đúng là như vậy. Chúng tôi xếp hàng chờ, chuẩn bị tâm lý cho cảnh chen lấn mệt mỏi. Nhưng một nhân viên bước tới, nói tiếng Anh chuẩn Mỹ. Chào mừng các bạn học sinh. Xin mời đi theo lối ưu tiên, làm thủ tục tại cổng tự động. Mỗi người chỉ mất chưa đến 10 giây, đặt hộ chiếu, nhìn vào camera, cửa mở. Không hàng dài, không chờ đợi. Ai cũng tròn mắt nhìn nhau, khó tin nổi mình vừa nhập cảnh nhanh hơn cả ở chính nước Mỹ. Ngay lúc ấy, một robot trắng nhỏ trượt lại gần. Mắt LED phát sáng, giọng nói trong trẻo. Welcome to Ho Chi Minh City. Baza Carousel number 3. Have a nice trip. Nói xong, nó xoay người rẽ đi, để lại chúng tôi đứng ngây ra như tượng. Nhà vệ sinh gần đó càng khiến chúng tôi thêm bất ngờ, cửa tự mở, bồn cầu tự động, vòi rửa sạch sẽ tinh tươm. Sophia khẽ thốt lên, đây thật sự là Việt Nam sao? Khi chúng tôi còn chưa hoàn hồn, một nhóm học sinh mặc đồng phục trắng bước đến. Người đứng đầu, mái tóc đen buộc thấp, mỉm cười rạng rỡ. Hi M. Lê, Welcome to Ho Chi Minh City. Mình sẽ đồng hành với các bạn tuần này. Tiếng Anh của Trâm trôi chảy, phát âm tự nhiên, thậm chí thỉnh thoảng xen cả slang Mỹ, khiến cả đoàn bật cười vì ngạc nhiên. Một cậu bạn đi cùng đùa thêm, các bạn đến đúng mùa khuyến mãi Tronstow rồi đấy. Chúng tôi chưa hiểu, chỉ nhìn nhau vừa buồn cười vừa tò mò, không biết cậu ta nói đùa hay thật. Trong khoảnh khắc đó, tôi cảm thấy một cái gì bên trong mình lung lay. Một ngày trước, chúng tôi còn chắc mẩm Việt Nam là nơi lạc hậu. Nhưng chỉ vừa bước xuống sân bay, tất cả hình dung ấy đã bị đảo ngược hoàn toàn. Và tôi biết, đây mới chỉ là khởi đầu. Sau khi bước lên xe buýt, tôi đã nghĩ mình sẽ tiếp tục cảm giác lạ lẫm mà Việt Nam mang đến. Nhưng không, chiếc xe này lại là một cú sốc tiếp theo. Mỗi ghế ngồi đều có màn hình riêng, có cả USB để sạc điện thoại và kết nối Wi-Fi miễn phí. Tôi nhìn vào màn hình trước mặt, ánh sáng dịu nhẹ, những con số hiện ra và tự động hỏi tôi có muốn kết nối không. Mọi thứ dễ dàng đến mức không thể tin nổi, chúng tôi chỉ cần ngồi vào ghế là đã có thể làm mọi thứ. Tôi ngẩng lên nhìn qua cửa sổ, và cảnh tượng khiến tôi phải nhíu mắt.
Skyline Sài Gòn hiện ra như một bức tranh sống động với những tòa nhà cao chọc trời. Và ở giữa tất cả là Landmark 81, tòa nhà cao nhất thành phố, nổi bật với ánh đèn LED rực rỡ. Bất ngờ thay, cảnh tượng này không làm tôi cảm thấy choáng ngợp, mà lại là sự khởi đầu của một nhận thức khác về nơi này, một nơi không phải lạc hậu như tôi tưởng. Xe buýt lăn bánh qua các con đường sạch sẽ, trật tự. Chúng tôi không nói gì, chỉ im lặng ngắm nhìn. Những chiếc xe máy chạy nhanh, những quán cà phê trên vỉa hè sôi động, mọi thứ đều mới mẻ và hiện đại. Và tôi bỗng nhận ra, cái mình tưởng là hoang sơ hay chậm phát triển, thực ra lại là một thành phố đang vươn mình mạnh mẽ, tự tin và đầy hứa hẹn. Khi đến trường chuyên Lê Hồng Phong, tôi hoàn toàn bị choáng ngợp. Ngôi trường không giống bất cứ trường học nào tôi đã từng thấy. Kiến trúc của trường là sự kết hợp hoàn hảo giữa kính và thép, tạo ra một không gian sáng sủa, mở và đầy năng lượng. Sân trường rộng mênh mông, với những khu vườn nhỏ, cây cối xanh mướt. Đặc biệt, tôi chưa từng thấy một trường học có hồ bơi và gym hiện đại đến vậy. Chưa kể, còn 3 nhà ăn phục vụ học sinh với thực đơn đa dạng và chất lượng. Tôi tự hỏi, sao một trường phổ thông lại có thể trang bị những tiện nghi như thế? Chúng tôi bước vào khu thư viện, một không gian rộng lớn với 3 tầng sách, máy tính và máy tính bảng phục vụ học sinh học tập. Kỳ lạ là thư viện này không giống thư viện ở Mỹ, nó có một khu phòng im lặng riêng biệt, nơi các học sinh có thể ngồi học mà không bị làm phiền. Những chiếc bàn dài được sắp xếp rất khoa học, nơi học sinh có thể đặt chỗ qua app và làm việc nhóm. Lễ chào đón được tổ chức ngay sau đó. Một dàn hợp xướng đồng ca bài hát của Taylor Swift, bài hát mà tôi chỉ nghe trên radio ở Mỹ, nhưng lần này, nó lại được thể hiện hoàn hảo bằng tiếng Việt. Cả hội trường dường như nín lặng, đắm chìm trong âm nhạc và sự nhiệt huyết của các học sinh. Sau đó, một màn múa truyền thống Việt Nam kết hợp với hologram của chợ Bến Thành và những hình ảnh đặc sắc khác của thành phố, khiến tất cả chúng tôi đều ngỡ ngàng. Không thể tin nổi, tôi thì thầm. Tất cả những gì tôi nghĩ về Việt Nam từ trước đến giờ, một quốc gia kém phát triển, giờ đây vỡ vụn như một chiếc gương vỡ. Những gì tôi thấy bây giờ là sự giao thoa của hiện đại và truyền thống, của công nghệ và văn hóa. Sau lễ chào đón, Trâm dẫn chúng tôi tham quan phòng AI. Đây là nơi học sinh sử dụng gia sư AI cá nhân hóa để học tập. AI có thể phân tích trình độ học sinh, từ đó đề xuất bài học phù hợp, giúp mỗi học sinh tiến bộ nhanh chóng. Tôi nhìn vào màn hình, ngạc nhiên không chỉ bởi công nghệ, mà bởi thái độ học tập của các bạn học sinh ở đây. Họ nghiêm túc, tập trung và luôn chủ động đặt câu hỏi trong giờ học. Những bài toán mà các bạn đang giải, như vi tích phân hay đồ thị 3D, thật sự làm tôi phải giật mình, vì đó là trình độ của những sinh viên năm nhất Đại học Mỹ, không phải học sinh cấp 3. Bên cạnh phòng AI là Makerspace, nơi học sinh có thể thỏa sức sáng tạo. Những chiếc máy in 3D và bàn CNC mini được đặt sẵn để học sinh làm mô hình, thiết kế và chế tạo những sản phẩm của riêng mình. Một nhóm học sinh đang lắp khung carbon cho drone, vừa làm việc vừa trò chuyện rôm rả. Tôi không thể không ngạc nhiên khi nghĩ về việc trường học ở Mỹ chỉ chú trọng vào lý thuyết, trong khi nơi này lại thúc đẩy sự sáng tạo, tư duy và kỹ năng thực tế cho học sinh, ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường. Và rồi, chúng tôi đi qua khu câu lạc bộ văn hóa, nơi học sinh tự tay may những chiếc áo dài truyền thống phục vụ cho các sự kiện của trường. Tôi nhìn thấy vài bạn học sinh Mỹ hào hứng đăng ký may thử một chiếc áo dài để tìm hiểu thêm về văn hóa Việt Nam. Tôi cũng không ngoại lệ. Được mặc một bộ áo dài đã lâu, tôi chưa thử, tôi cảm thấy một phần văn hóa Việt Nam thực sự đang sống trong tôi, hòa cùng với những suy nghĩ của mình. Trâm tiếp tục dẫn chúng tôi đến các khu vực khác. Càng nhìn, càng thấy nhiều điều mới lạ và đáng học hỏi. Những phòng học hiện đại, các phòng thí nghiệm khoa học trang bị đầy đủ thiết bị tiên tiến. Cả khuôn viên trường như một thế giới khép kín, nơi mọi thứ được thiết kế để giúp học sinh phát triển toàn diện, từ thể chất đến trí tuệ. Khi chúng tôi đi đến khu hành lang, tôi nghe thấy tiếng thảo luận của một nhóm học sinh Việt Nam. Họ đang nói về dự án sắp tới mà họ sẽ thực hiện trong tuần này, về một ứng dụng giúp quản lý năng lượng trong gia đình. Họ nói về AI, về sản phẩm công nghệ một cách tự nhiên, như thể đó là những gì họ làm mỗi ngày. Trong khi đó, tôi vẫn đang loay hoay với những bài học đại số đơn giản. Chợt nhận ra, tôi chẳng khác gì một đứa trẻ đứng giữa một thế giới hoàn toàn khác biệt. Việt Nam, trong mắt tôi từ trước đến giờ, là một đất nước vẫn đang cố gắng thoát khỏi cái bóng quá khứ. Nhưng giờ đây, tôi hiểu rằng tôi đã quá sai. Đây là một quốc gia tiến bộ, nơi mọi thứ đều được xây dựng vững chắc,
từ văn hóa đến công nghệ, từ quá khứ đến tương lai. Và tôi, với tất cả sự kiêu ngạo của mình, bây giờ chỉ là một người học hỏi. Chúng tôi rời trường khi thành phố đã lên đèn. Trâm bảo, đi bộ ở Nguyễn Huệ đi, lúc này mới thấy được nhịp của Sài Gòn. Tôi thoáng do dự. Ở New York, ra đường sau 10 giờ tối chẳng khác nào đánh cược. Nhưng ánh mắt háo hức của Trâm kéo chúng tôi theo. Đại lộ Nguyễn Huệ mở ra như một sân khấu khổng lồ. Đồng hồ đã chỉ 22 giờ, vậy mà phố vẫn đông nghịt. Nhưng không phải kiểu hỗn loạn, mà là một sự náo nhiệt có trật tự. Trẻ con chơi trượt patin, các bạn trẻ đàn guitar nhảy hip hop. Một nhóm biểu diễn nhạc cụ dân tộc, tiếng đàn tranh xen tiếng violon, làm đám đông đứng vòng tròn vỗ tay theo nhịp. Những gương mặt cười tươi sáng dưới ánh đèn vàng khiến tôi bỗng thấy dễ thở hơn rất nhiều. Tôi để ý, có những người phụ nữ mặc đồ thể thao đang chạy bộ. Họ chạy qua nhóm thanh niên, qua đám đông, qua cả chúng tôi, khuôn mặt thản nhiên, không chút dè chừng. Cậu thấy gì không? Sophia ghé tai tôi. Tôi gật, vì ở quê nhà, một cô gái chạy ngoài phố lúc 11 giờ đêm là điều quá xa lạ. Một cặp cảnh sát đi tuần tiến lại gần. Họ mặc đồng phục xanh gọn gàng, không mang súng bên hông, chỉ có bộ đàm và dùi cui. Họ dừng lại chào Trâm, trao đổi vài câu thân thiện, rồi tiếp tục đi. Ryan nhìn theo, nhíu mày, không mang súng, nhưng tụi mình vẫn cảm thấy an toàn. Tôi im lặng, vì đúng là thế. Chúng tôi rẽ vào một cửa hàng tiện lợi. Thực ra, gọi là siêu thị mini, có lẽ đúng hơn, sáng trưng, ngăn nắp, đồ ăn đầy đủ từ mì gói, trái cây, đến cả sushi đóng hộp. Nhân viên mỉm cười, nói tiếng Anh chuẩn, "Can I help you?" Ryan thử mua vài món, trả tiền nhanh chóng. Doe tôi chợt nhận ra, điều bình thường nhất ở đây cũng khiến mình choáng ngợp, không vì sự hào nhoáng, mà vì nó dễ dàng và thân thiện đến vậy. Ra khỏi cửa hàng, Trâm chỉ vào màn hình điện thoại, ở đây tụi mình hay gọi đồ ăn đêm. 24/7, chỉ cần vài phút là shipper tới. Ryan thử đặt vui một ly trà sữa. Chưa đầy 10 phút, một anh giao hàng đã xuất hiện, cười thân thiện, đưa tận tay. Ryan bật cười, lắc đầu, quá nhanh, New York chắc còn đang ngủ. Trâm dẫn chúng tôi đi dọc theo những con phố nhỏ, rồi đến Bùi Viện. Nghe danh đã lâu, tôi cứ nghĩ nơi này sẽ hỗn loạn, nguy hiểm. Nhưng thật bất ngờ, dù đông đúc, không khí lại rất trật tự. Các quán bar mở nhạc, du khách đi lại thoải mái, cảnh sát đứng gác ở đầu đường, thi thoảng nhắc nhở khách giữ trật tự. Không có cảnh xô xát hay chen lấn. Sophia thốt lên, tớ tưởng sẽ như Times Square, nhưng thật ra còn dễ chịu hơn nhiều. Chúng tôi quyết định đi thử metro. Ga tàu sạch bóng, ánh đèn trắng, các biển chỉ dẫn rõ ràng bằng cả tiếng Việt và tiếng Anh. Tôi nhìn đồng hồ, đã hơn 1 giờ sáng. Ở Mỹ, giờ này chỉ còn taxi đắt đỏ, nhưng ở đây metro vẫn chạy. Ga vắng nhưng an toàn, có vài nhóm học sinh cười nói nhỏ nhẹ, một cặp đôi đang đợi tàu, nhân viên gác ga chào khi chúng tôi bước qua cổng. Tàu đến đúng giờ, im ắng và sạch sẽ đến mức tôi ngại cả việc ăn uống trên tàu. Chuyến đi có lẽ sẽ chỉ toàn niềm vui nếu không có chuyện của Ryan. Anh phát hiện ví mất khi chúng tôi vừa ra khỏi ga. Khuôn mặt Ryan tái đi, trong đó có hộ chiếu, thẻ, cả tiền. Tôi cũng hoảng hốt. Ở New York, mất ví đồng nghĩa với việc coi như xong, không hy vọng tìm lại. Trâm trấn an, đừng lo, để mình gọi bảo vệ ga. Cô nhanh chóng liên lạc, rồi đăng thông báo vào một nhóm chat dân cư khu phố. Tôi ngạc nhiên khi thấy mọi người trong nhóm phản hồi gần như ngay lập tức. Một nhân viên bảo vệ xem lại camera, xác nhận Ryan làm rơi ví ở băng ghế chờ. 15 phút sau, một chú bảo vệ trẻ mang ví tới, nguyên vẹn không thiếu gì. Ryan cầm lấy, mắt rưng rưng, tôi thật không tin được. Tôi nhìn cảnh ấy, thấy lòng mình trộn rộn. Cái cảm giác mất đi rồi nhận lại trong vòng 30 phút không phải nhờ may mắn, mà nhờ một hệ thống trật tự và sự tin cậy của cộng đồng. Trên đường về, tôi tựa đầu vào cửa kính xe buýt. Ngoài kia, Sài Gòn về khuya vẫn sáng, nhưng không gây mệt mỏi. Tôi nghĩ về những người phụ nữ chạy bộ trên phố, về cảnh sát không mang súng, về cái ví của Ryan trở về trong tay cậu ấy. Ở New York, tự do nghĩa là bạn có quyền làm gì cũng được, nhưng luôn kèm theo nỗi sợ hãi. Ở đây, tự do dường như là cảm giác an toàn để làm những điều bình thường nhất. Tôi khẽ thì thầm, không biết cho ai nghe, có lẽ đây mới là thứ mà chúng ta vẫn thiếu. Buổi sáng ấy, ánh nắng Sài Gòn len qua cửa kính ký túc, rực rỡ mà không hề gắt. Trâm Lê kéo nhóm bạn Mỹ dậy sớm với một nụ cười tinh nghịch.
Hôm nay, các cậu sẽ thử sống như một người Việt bình thường nhé. Joe dụi mắt, giọng vẫn còn ngái ngủ. Đừng bảo lại phải xếp hàng mua cà phê như ở New York đấy nhé. Trâm lắc đầu, mở điện thoại, bấm vài cái, không cần. Đến nơi đồ ăn sẽ sẵn sàng, có ghi cả tên từng người. Chỉ nửa giờ sau, nhóm có mặt tại một quán cà phê đông khách. Trên quầy, ly cà phê đá của Ryan và bánh mì kẹp gà của Joe đã đặt sẵn, nhãn giấy ghi tên từng người rõ ràng. Không cần trả thêm gì nữa, vì tất cả đã thanh toán qua app từ lúc rời ký túc. Ryan cầm ly, khẽ bật cười. Cảm giác như đang sống ở tương lai. Xe buýt đến đúng 2 phút sau, chẳng lệch 1 giây. Trâm quẹt nhẹ điện thoại vào máy đọc, tín hiệu tít vang lên. Joe bắt chước, mở to mắt khi màn hình hiện lên, vé hợp lệ, thẻ căn cước công dân, thẻ tín dụng tích hợp. Trên xe, Wi-Fi miễn phí khiến Sophia lướt Instagram ngay lập tức, còn Ryan bật YouTube xem highlight trận bóng rổ. Mọi thứ vận hành quá mượt mà, đến mức khiến họ tự hỏi, ở Mỹ, tại sao không thể đơn giản như vậy? Tại siêu thị, sự ngạc nhiên lại tiếp diễn. Chiếc xe đẩy thông minh tự động quét mã khi Joe bỏ hộp sữa vào, màn hình hiển thị giá và cả bản đồ vị trí sản phẩm tiếp theo. Sophia muốn tìm gói snack, chỉ cần gõ tên, mũi tên trên màn hình chỉ ngay lối rẽ cần đi. Ở New York, chỉ riêng việc lạc trong siêu thị đã đủ mệt rồi, cô thì thầm. Khi ra quầy, thay vì hàng người dài chờ thanh toán, mọi người chỉ đẩy xe qua cổng tự động. Hệ thống tính tiền, thanh toán bằng điện thoại, rồi cửa mở. Xong rồi à? Ryan hỏi, ánh mắt gần như khó tin. Đến trưa, Trâm dẫn họ đến một nhà hàng hiện đại. Trước cửa, cô quét một mã QR, màn hình hiển thị, bạn đã check-in, thời gian chờ 18 phút. Cả nhóm rời đi dạo vòng quanh, đúng lúc quay lại, bàn ăn đã sẵn sàng. Thực đơn là máy tính bảng, hình ảnh rõ nét, mô tả chi tiết, cảnh báo dị ứng. Ryan vốn hay bị dị ứng với hải sản, nhẹ nhõm khi ứng dụng báo động đỏ ngay bên cạnh món tôm nướng. Họ đặt món ngay tại bàn, thanh toán tại chỗ. Khi nhân viên bưng đồ ăn ra, Ryan bật cười. Ở Mỹ, chỉ riêng gọi món đã mất nửa tiếng. Ở đây, cả quá trình gọn như một phép toán. Buổi chiều, biến cố nhỏ xảy ra, Ryan than nhức đầu dữ dội. Cả nhóm lo lắng, vội theo Trâm đến một bệnh viện tư. Ngày cuối tuần, vậy mà khu cấp cứu vẫn hoạt động nhịp nhàng. Tại sảnh, Ryan nhập triệu chứng vào kiosk, nhận ngay số thứ tự, thời gian chờ 15 phút. Joe thấp thỏm. Ở New York, ít nhất cũng phải chờ 4 tiếng. Đúng 15 phút sau, bác sĩ tiếp nhận, nói tiếng Anh lưu loát, vừa hỏi bệnh vừa gõ máy tính. Sau vài xét nghiệm cơ bản, ông kê thuốc và gợi ý. Ngày mai, cậu có thể theo dõi tiếp bằng telehealth. Chúng tôi sẽ gọi video, đơn thuốc sẽ gửi thẳng vào ứng dụng. Chi phí tổng cộng chưa đến 30 đô la Mỹ. Nhà thuốc ngay cạnh, chỉ vài bước chân đã có sẵn thuốc, kèm hướng dẫn chi tiết bằng tiếng Anh. Ryan thở phào, nhìn Trâm đầy biết ơn. Tớ chưa từng nghĩ một bệnh viện có thể làm mọi thứ nhanh, rẻ và nhẹ nhàng thế này. Ra khỏi bệnh viện, Trâm bấm app đặt thử một ly kem. Dự kiến 12 phút, Joe bán tín bán nghi. Nhưng đúng phút thứ 12, shipper xuất hiện, trao hộp kem còn nguyên vẹn, đông cứng hoàn hảo. Joe cắn một miếng, vừa lạnh buốt vừa run rẩy. Ở Mỹ, pizza còn đến trễ hơn kem ở đây. Tối đến, Trâm đưa nhóm đến một quán net. Cả dãy dài máy tính cấu hình khủng, màn hình lớn, ghế gaming đỏ đen. Ryan vốn mê game hét lên. Trời ạ, dàn máy thế này mà chỉ chưa tới 1 đô la 1 giờ. Họ vừa chơi vừa gọi mì xào ngay tại chỗ. Trong ánh sáng màn hình, tiếng cười xen lẫn tiếng phím bấm, cả Joe cũng lần đầu thử trò bắn súng mạng, mắt long lanh phấn khích. Trước khi về, Trâm muốn cho nhóm thấy thêm một điều đặc biệt. Họ dừng lại trước một cửa hàng tiện lợi, không có nhân viên. Cửa mở bằng nhận diện khuôn mặt. Joe ngập ngừng bước vào, cảm giác như bước vào phim khoa học viễn tưởng. Họ chọn vài món, khi rời kệ, hệ thống tự động tính tiền qua ứng dụng. Camera theo dõi, AI kiểm soát thất thoát, không hề có bảo vệ nào lẩn quẩn. Sophia lẩm bẩm. Ở Mỹ, chỗ này chắc bị vét sạch chỉ sau một đêm. Đêm muộn, trên đường về ký túc, ánh đèn xe buýt vàng ấm hắt lên gương mặt từng người. Joe tựa đầu vào cửa kính, nhìn thành phố đang ngủ nhưng vẫn nhộn nhịp đâu đó. Trong lòng, cô trào dâng một cảm giác khó gọi tên. Không chỉ là tiện lợi hay công nghệ. Đó là một nhịp sống thật sự đặt con người làm trung tâm. Một nơi mà tự do không chỉ là khẩu hiệu,
mà hiện diện trong từng điều nhỏ nhặt, uống cà phê không cần xếp hàng, đi bệnh viện mà không phải sợ hóa đơn, nhặt kem vẫn lạnh sau 12 phút. Joe khẽ mỉm cười, thì thầm. Hôm nay, mình đã sống như một người Việt thực sự. Bờ sông Sài Gòn về đêm mở ra như một sân khấu khổng lồ. Ánh đèn từ những tòa cao ốc phản chiếu trên mặt nước lấp lánh, xen lẫn tiếng nhạc từ loa di động, tiếng cười nói rộn rã. Công viên ven sông đông nghịt nhưng không hề ngột ngạt, từng nhóm bạn trẻ trải bạt, vài gia đình tụ tập, trẻ con chạy xe trượt. Không khí như một lễ hội mở cho bất kỳ ai muốn tham dự. Trâm đã đặt trước bữa ăn. Khi nhóm tìm được chỗ ngồi, một anh giao hàng xuất hiện, đặt xuống gà rán nóng hổi và mấy lon bia lạnh. Đúng tọa độ luôn nhé, anh cười rồi rời đi. Ryan ngạc nhiên. Không cần gọi điện, không cần mô tả chỗ ngồi à? Trâm nhún vai, chỉ cần gửi tọa độ GPS là shipper đến. Họ bật cười, ngồi thành vòng tròn, tay xé miếng gà rán giòn tan, bia lạnh khui kêu xèo. Đêm Sài Gòn mang một nhịp điệu khác hẳn, tự do mà vẫn yên bình, nhộn nhịp nhưng không chen lấn. Đột nhiên, bầu trời sáng rực, những chiếc drone bay vút lên, xếp thành hình nữ thần tự do lấp lánh. Joe và Sophia cùng ngẩng đầu, ngạc nhiên thốt lên. Ngay sau đó, đội hình drone lại biến hóa, thành bông sen, thành cờ đỏ sao vàng, rồi đến hình chợ Bến Thành. Trẻ nhỏ reo hò, người lớn vỗ tay. Ryan giơ điện thoại quay, miệng lẩm bẩm, miễn phí, thật sự miễn phí. Joe, trong lúc xoay người tránh một đứa bé đang chạy qua, bất ngờ trượt chân trên tấm bạt. Cô ngã dúi xuống, lon bia trên tay lăn đi, còn kính Chanel rơi xuống nền xi măng. Tiếng rắc nhỏ nhưng vang rõ trong tim. Gọng kính vỡ cong, tròng kính bật ra. Joe ngồi dậy, tim đập thình thịch, đưa tay nhặt chiếc kính. Mắt cô mờ đi ngay tức khắc. Cận âm 6 độ cộng thêm loạn thị khiến mọi thứ cách xa hơn 1 mét đều nhòe nhoẹt như một bức tranh loang màu. Sophia vội vàng đỡ bạn, cậu có sao không? Joe cắn môi, chỉ là kính, nhưng không có nó, mình gần như mù. Ryan nhặt phần gọng còn lại, ngập ngừng, cái này bao nhiêu tiền? Joe cố gượng cười, khoảng 600 đô. Ở Mỹ muốn làm kính mới phải chờ 3 tuần, xem như chuyến này coi như xong. Khoảnh khắc ấy, bầu không khí đang náo nhiệt bỗng như khựng lại. Joe đưa mắt trần trụi nhìn ra sông, chỉ thấy đốm sáng lộn xộn chập chờn. Nỗi bất lực dâng lên nghẹn cổ. Kính đồng nghĩa mất đi đôi mắt, mất cả khả năng tận hưởng chuyến đi này. Trâm ngồi cạnh, giọng bình thản nhưng chắc nịch. Ngày mai đi làm kính mới nhé. Chỉ cần 15 đến 30 phút là có. Chủ nhật cũng mở. Cả nhóm quay sang nhìn Trâm như thể cô vừa nói một điều phi lý. Ryan bật cười, không thể nào. Ở Mỹ ít nhất cũng phải hẹn khám, chờ bảo hiểm, rồi gửi đơn hàng, nhanh nhất cũng vài tuần. Joe thì không cười nổi. Cô vừa ôm mặt vừa cố giấu nỗi buồn. Kính Chanel kia không chỉ là một món đồ xa xỉ, mà còn là thứ giúp cô thấy thế giới rõ ràng. Không có nó, mọi hình ảnh đều tan vào màn sương. Trâm đặt tay lên vai Joe, nhẹ nhàng, ngày mai cậu sẽ thấy. Ở đây, kính không phải là chuyện xa xỉ. Người ta làm để phục vụ nhu cầu ngay, chứ không để chờ đợi. Joe nghe mà chẳng dám tin. Nhưng đâu đó trong giọng Trâm, có một sự chắc chắn khó lý giải. Bên kia bờ sông, drone vẫn tiếp tục dệt nên bức tranh ánh sáng rực rỡ, tiếng reo hò còn vang mãi. Joe nheo mắt, cố vẽ lại trong đầu hình ảnh nữ thần tự do bằng trí nhớ, lòng chợt dâng lên một câu hỏi mơ hồ, phải chăng ở nơi này, những điều bất khả trong thế giới, cô biết lại là chuyện thường nhật. Đêm ấy, Joe ngồi im lặng hơn mọi khi. Cái gọng kính gãy nằm trong tay cô như một dấu hiệu kỳ lạ, báo trước một trải nghiệm định mệnh ngày mai. Một sự thật mà có lẽ cô chưa sẵn sàng tin, nhưng nhất định sẽ phải chứng kiến. Buổi sáng sau đêm ven sông, Joe tỉnh dậy với đôi mắt nhòe mờ. Mọi thứ ngoài tầm 1 mét chỉ còn là mảng màu lộn xộn, khiến cô vừa bực bội vừa bất an. Kính Chanel gãy tối qua vẫn nằm trong hộp nhựa, một kỷ niệm chua chát về sự mong manh của mọi xa xỉ phẩm. Trâm trấn an đi thôi, mình dẫn đến Quang Optic Labs. Tin mình đi. Joe miễn cưỡng bước theo, trong lòng nửa tin nửa ngờ. Cửa tiệm không quá lớn, bảng hiệu gọn gàng. Bên trong sáng trưng, sạch sẽ, dãy gọng kính xếp ngay ngắn. Một kỹ thuật viên mặc áo blue nhẹ nhàng, chào bằng tiếng Anh lưu loát. Bạn cần đo mắt lại phải không? Không có yêu cầu mang đơn cũ, không cần gọi bảo hiểm, không phải hẹn lịch. Joe được đưa vào phòng đo, trong vòng 10 phút đã hoàn thành. Máy hiển thị rõ ràng, cận âm 6, kèm loạn thị. Kỹ thuật viên ghi chép rồi chỉ vào giá,
gọng khoảng 500.000 đồng, trong 500.000 đồng, giảm thêm 100.000 cho học sinh, tổng cộng 900.000 khoảng 36 đô la Mỹ. Joe há hốc, cái giá này chưa bằng một bữa tối ở New York. Phần bất ngờ nhất chưa đến. Sau khi chọn một gọng đơn giản màu đen mảnh, Joe được mời ngồi đợi. Máy mài chòng, SR, phía sau tấm kính trong suốt bắt đầu hoạt động. Âm thanh do, ánh sáng lóe nhẹ. Kỹ thuật viên giải thích. Chúng tôi có kho chòng dự trữ đủ giải độ phổ biến. Lựa chọn đúng loại, đưa vào máy mài, chỉ cần 15 đến 20 phút là xong. Chòng 1.67 chiết xuất cao, mỏng và nhẹ, không tính thêm phụ phí. Cả nhóm đứng sát lại quan sát. Ryan thốt lên, ở Mỹ, làm kính giống như làm một công trình dài hạn. Ở đây, chỉ như đặt một chiếc burger. Khi cặp kính hoàn tất, kỹ thuật viên cẩn thận lắp và fitting cho Joe, điều chỉnh từng góc nhỏ. Khoảnh khắc đeo vào, Joe đứng lặng người. Thế giới bỗng sắc nét đến mức choáng ngợp, từng vết nứt nhỏ trên sàn gạch, từng sợi tóc Sophia phản chiếu ánh sáng. Như HD vậy, Joe thốt lên, giọng run run, còn rõ hơn cả cặp kính mình từng chờ suốt 1 tháng ở Mỹ. Niềm vui lan sang cả nhóm. Ryan lập tức thử gọng kính râm có độ, Sophia chọn loại chống ánh sáng xanh để dùng khi học, còn Trâm cười khúc khích khi cả ba lục tung giá kính thời trang. Họ kéo nhau thử từng kiểu, chụp ảnh, rồi lại cười vang trong không gian sáng rực. Ryan hứng khởi livestream trên Instagram. Các bạn nhìn này, 36 đô 15 phút, và chúng tôi có kính mới ngay lập tức. Không tin nổi. Số người xem tăng vọt chỉ trong vài phút. Bình luận tràn xuống, thật không thể, ở Mỹ phải chờ cả tháng trời, Việt Nam quá đỉnh. Không lâu sau, một số kênh truyền thông lớn như Daily Beacon, Thời sự 24 giờ, VNews bắt sóng lại đoạn livestream. Cửa tiệm vốn bình thường bỗng rộn ràng hơn hẳn, vài khách hàng nhận ra nhóm học sinh Mỹ vừa xuất hiện trên màn hình. Một người khách cười nói, đúng là phép màu 15 phút. Kỹ thuật viên mời nhóm vào tận nơi để xem máy mài kính. Qua lớp kính bảo hộ, họ nhìn thấy quy trình, từ khi chòng được kẹp vào, mũi mài tự động chạy vòng, tạo nên đường cong hoàn hảo. Không có tay nghề thủ công phức tạp, tất cả đều chính xác đến từng mm. Kho chứa chòng ngay cạnh, hàng trăm chiếc hộp nhỏ ghi rõ độ, đủ để bất kỳ ai bước vào đều có giải pháp trong chớp mắt. Joe khẽ thì thầm, thì ra đây là lý do mọi thứ nhanh đến vậy. Không phải vì họ vội vàng, mà vì họ chuẩn bị cho nhu cầu của con người như điều hiển nhiên. Khi bước ra, cả nhóm đã ôm theo hơn một chiếc kính. Không chỉ là cặp mới của Joe, mà còn có thêm kính râm, kính chống ánh sáng xanh, vài gọng thời trang để đổi phong cách. Họ còn đặt thêm gần 20 cặp gửi về cho gia đình và bạn bè bên Mỹ. Ryan vừa ký đơn, vừa bật cười. Ở nhà, bố mẹ sẽ không tin nổi đâu. Joe đẩy gọng kính mới, nhìn ra ngoài phố sáng nắng. Mọi thứ rõ ràng, tươi tắn và gần gũi hơn bao giờ hết. Trong lòng cô dấy lên một cảm giác vừa lạ vừa quen. Lần đầu tiên, đôi mắt không còn phải chờ đợi, không còn là gánh nặng, mà chỉ đơn giản là quyền được nhìn thế giới ngay lập tức. Cô nghĩ về tối qua, về khoảnh khắc bất lực khi kính gãy. Nếu không có Trâm, có lẽ cô đã chìm trong u ám cả chuyến đi. Nhưng giờ đây, mọi thứ thay đổi chỉ trong nửa giờ và chưa đến 40 đô la. Joe ngẩng lên, nhìn trời trong trẻo, miệng nở nụ cười rộng đến mức không cần kìm lại. Cô biết, phép màu này không phải ảo thuật, mà là một lựa chọn sống, đặt con người vào trung tâm, làm điều cần thiết ngay khi họ cần. Và với Joe, đó là bài học không chỉ về chiếc kính, mà về cách nhìn toàn bộ thế giới bằng đôi mắt mới. Buổi sáng hôm sau, không ai trong đoàn còn nghĩ đến tiết học ngoại khóa như lịch trình. Khi chiếc xe buýt đầu tiên dừng lại trước quang Optic Lab, cảnh tượng khiến cả khu phố như nín thở. Từng tốp học sinh mặc đồng phục Washington International bước xuống, tay cầm điện thoại quay story, mắt háo hức. Không chỉ Joe, Ryan hay Sophia nữa, mà giờ đây là hơn 100 gương mặt đầy tò mò. Đông thế này à? Một nhân viên ngỡ ngàng hỏi. Giám đốc phòng kính, một người đàn ông trung niên điềm đạm, lập tức gọi điện huy động thêm nhân sự từ chi nhánh lân cận. Cửa kính bật mở, bảng Welcome Washington International High School được treo ngay trong vòng 10 phút. Ba phòng đo mắt sáng đèn liên tục, máy đo xoay vòng, từng học sinh lần lượt được đưa vào. Mỗi người mất chưa tới 10 phút, ra ngoài với tờ kết quả in gọn gàng. Trong gian kỹ thuật, dãy máy mài chòng kêu gì không nghỉ, mùi nhựa mài nhẹ lan trong không khí. Kỹ thuật viên vừa lau mồ hôi vừa đùa. Hôm nay chắc máy phải làm việc bằng cả tháng. Joe quay lại,
Lần này không phải khách hàng, mà như một đại sứ bất đắc dĩ. Một phóng viên từ Daily Beacon bước tới, micro sáng lấp lánh dưới ánh đèn camera. Câu hỏi vang lên bằng giọng Anh Mỹ chuẩn xác. Vì sao ở Việt Nam có thể làm kính nhanh và rẻ như thế? Điều gì khiến điều này khác biệt? Duê thoáng khựng lại, rồi đẩy gọng kính mới của mình, ánh mắt sáng rõ. Đơn giản thôi, vì ở đây có cạnh tranh, vì người ta luôn đổi mới, và vì họ nghĩ đến khách hàng đầu tiên, không cần hệ thống rườm rà, không phải chờ đợi vô lý. Người ta làm những gì thực sự cần. Lời nói ấy vang qua ống kính, truyền trực tiếp về Mỹ. Những đứa bạn trong đoàn đứng quanh Duê, ánh mắt long lanh như được tiếp thêm sự tự tin. Đến trưa, giám đốc quyết định đặt pizza mời các em đi, coi như lời cảm ơn. Thế là mấy chục chiếc pizza bốc khói nghi ngút được mang đến, học sinh ngồi tràn ra cả vỉa hè vừa ăn vừa đeo thử kính mới. Tiếng cười vang khắp con phố, lấn át cả âm thanh máy mài phía sau. Đúng 18 giờ, danh sách cuối cùng được đánh dấu. 150 học sinh có kính mới, đủ kiểu, cận viễn, chống ánh sáng xanh, thậm chí vài cặp kính râm sành điệu. Doanh thu trong một ngày bằng cả tháng thường lệ. Nhưng quan trọng hơn, trong ánh mắt mỗi người đều có cùng một thứ, sự kinh ngạc và biết ơn. Trên tấm banner treo ngoài cửa, dòng chữ đỏ mới toanh nổi bật. Cảm ơn học sinh Washington International. You opened a new vision. Trong khi đó, bên kia đại dương, tin tức nổ tung. Trên Twitter, hashtag thăng 15 Minute Miracle leo top trending. CNN New York Times đưa tin ngắn. Các bậc phụ huynh không giấu được sự tò mò. Một email trong nhóm phụ huynh Washington lan truyền. Nếu Việt Nam làm kính nhanh và rẻ vậy, sao không kết hợp Family Trip vừa du lịch vừa khám mắt? Một tuần sau, một agency du lịch ở DC tung ngay gói mới, Việt Nam Vision Tour 7 Day, New Classic Guaranteed. Chỉ vài giờ, slot đầu tiên đã kín chỗ. Ryan vẫn không rời điện thoại. Livestream hôm trước đã đạt hơn nửa triệu lượt xem. Cậu mỉm cười khi đọc bình luận. Đúng rồi, không phải giấc mơ. Tụi mình thực sự nhận kính trong 15 phút. Sophia thì nhắn về cho mẹ, con đã đặt thêm 2 cặp cho ba và mẹ rồi. Gửi sang nhé. Buổi tối, nhóm quay lại quang Optic Labs chỉ để chào tạm biệt. Cửa tiệm vẫn sáng, banner mới đã treo lên cao. Giám đốc bắt tay từng đứa. Nhờ các em, chúng tôi có ngày hôm nay. Duê đứng lặng nhìn dòng chữ kia, rồi chạm vào gọng kính đen mảnh trên mũi. Trong lòng, cô không chỉ thấy rõ hơn thế giới quanh mình, mà còn nhìn thấy một bài học lớn hơn, rằng có những nơi, những con người sẵn sàng thay đổi cách làm để phục vụ điều quan trọng nhất, nhu cầu thật sự của khách hàng. Ở Mỹ, họ gọi đây là phép màu. Nhưng tại Việt Nam, đó chỉ là chuyện bình thường, diễn ra mỗi ngày. Và Duê biết, hiệu ứng domino này mới chỉ bắt đầu. Sáng cuối cùng ở Việt Nam, cả nhóm tập trung trong phòng học tạm để kết nối video call với thầy Walter Green, giáo viên chủ nhiệm ở Washington International High. Màn hình lớn hiện khuôn mặt nghiêm nghị nhưng ấm áp của thầy. Sau hơn một tuần đầy bất ngờ, thầy không còn nhìn thấy những đứa học trò kiêu ngạo, chỉ quen khoe thành tích quốc tế. Trước ống kính, Duê, Ryan, Sophia và cả trăm bạn khác im lặng hơn mọi khi. Duê là người mở lời. Thưa thầy, con nghĩ tiên tiến không chỉ là GDP hay những tòa nhà cao tầng. Con học được rằng tiên tiến là khi mọi người đều thấy an toàn, khi dịch vụ tiện lợi dành cho số đông, không chỉ cho người giàu. Thầy Green gật đầu, khóe miệng thoáng một nụ cười. Ryan chen vào, giọng cậu run run nhưng chân thành. Ở đây, người ta không khoe công nghệ bằng những bảng quảng cáo, mà để nó len lỏi vào cuộc sống hàng ngày. Con thấy mình đã quá kiêu ngạo. Sophia siết chặt tập vở, khẽ nói, con nghĩ con cần học cách khiêm tốn và học cách lắng nghe nhiều hơn. Cả lớp như vỡ òa trong sự đồng thuận. Thầy Green thở dài, lần đầu để lộ sự xúc động. Đó mới là bài học thầy muốn các em học. Đôi khi chúng ta cần đi thật xa để thấy điều mình từng bỏ lỡ ngay trước mắt. Buổi chiều, lễ chia tay diễn ra trong sân trường chuyên Lê Hồng Phong. Gió Sài Gòn hầm hập, nhưng lòng ai cũng dậy sóng. Trâm Lê cùng nhóm bạn Việt chuẩn bị những món quà nhỏ. Khi Duê bước lên, Trâm mỉm cười, trao cho cô một chiếc khăn lau kính thêu tay, họa tiết trống đồng và hoa sen. Để lần nào lau kính, bạn nhớ Việt Nam, Trâm nói nhẹ. Duê ôm chặt món quà, và lần đầu tiên đôi mắt cô rưng rưng thật sự. Ryan, Sophia và vài bạn Mỹ khác thì nhận áo dài may đo từ câu lạc bộ văn hóa. Khi khoác lên, ban đầu họ bật cười vì lạ lẫm,
nhưng sau đó là sự bồi hồi khó tả như mang theo một phần ký ức nơi đây. Cả sân trường tràn ngập tiếng chụp ảnh, những lời hứa keep in touch và những cái ôm vội vàng. Dưới tán cây phượng đỏ, Joe và Trâm đứng cạnh nhau, im lặng. Không cần thêm lời, ánh mắt hai cô gái đã nói hết tất cả. Tối muộn, đoàn ra sân bay Tân Sơn Nhất. Những vali xếp hàng, ánh đèn bảng điện tử xanh nhấp nháy. Trong khu miễn thuế, họ lại bắt gặp một điều bất ngờ cuối cùng, một quầy kính mắt last minute boarding. Bảng hiệu quảng cáo rõ ràng, kính mới trong 20 phút, kịp chuyến bay. Ryan phá lên cười, ngay cả khi chuẩn bị bay, vẫn kịp làm kính mới. Không tin nổi. Sophia quay story cuối cùng viết caption, đây là Việt Nam. Không bao giờ hết bất ngờ. Chiếc Boeing 777 cất cánh, bỏ lại ánh đèn thành phố loang như sao dưới mặt đất. Joe ngồi bên cửa sổ, tay siết cuốn sổ nhỏ. Trên trang giấy, nét chữ cô run run nhưng chắc chắn. Việt Nam không chỉ là một chuyến đi, nó là tấm gương. Một tấm gương soi lại sự ngạo mạn của chúng ta và cho tôi thấy một tương lai có thể khác. Tôi muốn quay lại, không phải để tham quan, mà để học, để sống, để hiểu. Tôi muốn du học tại Việt Nam. Khi máy bay đáp xuống JFK, sự đối lập hiện ra ngay lập tức. Hành lang cũ kỹ, ánh đèn vàng nhợt nhạt, nhà vệ sinh vết ố và thiếu giấy, hàng dài an ninh kéo lê mệt mỏi. Joe đẩy kính mới trên mũi, khẽ thở dài. Tất cả ở đây bỗng trở nên cũ kỹ, bất tiện, như thể New York từng kiêu hãnh nay bị so sánh phũ phàng. Nhưng trong lòng Joe, một cánh cửa đã mở. Cô biết, điều cô mang về không chỉ là một chiếc kính trong suốt, mà là một lăng kính mới để nhìn lại thế giới và cả chính mình. New York vào mùa hè oi ả, ánh nắng rát vàng trên những tòa nhà cao tầng. 6 tháng đã trôi qua kể từ chuyến đi Việt Nam, nhưng dư chấn của nó vẫn chưa hề lắng xuống. Trên đại lộ Broadway, một cửa hàng tiện lợi sáng trưng mở cửa ngày 24 tháng 7 đầu tiên vừa khai trương. Người dân New York hiếu kỳ xếp hàng dài, bàn tán, nghe nói mô hình này học từ Sài Gòn đấy. Bên trong, máy quét QR, quầy thanh toán tự động, thậm chí có một góc cà phê cho khách ngồi lại. Báo chí gọi đây là cuộc thử nghiệm nhỏ, nhưng đầy tham vọng, thứ mà chỉ nửa năm trước, không ai nghĩ đến. Ở khu Midtown, một chuỗi cửa hàng kính mắt Mỹ cũng âm thầm thay đổi. Thay vì chờ 2 đến 3 tuần, nay họ quảng cáo kính mới trong 48 giờ. Đó vẫn chưa thể so sánh với Việt Nam, nhưng là một cú hích, một tín hiệu rằng guồng máy cồng kềnh đang buộc phải rút ngắn nhịp thở. Trong hành lang của Washington International, bảng tin dán kín poster lớp học tiếng Việt. Enrollment X10, cô giáo phụ trách reo lên, vừa bất ngờ vừa vui sướng. Những đứa trẻ từng chế giễu Việt Nam có wifi không? Nay cặm cụi học bảng chữ cái, phát âm xin chào, cảm ơn. Sự thay đổi không ồn ào, nhưng đủ khiến mọi người phải tự hỏi, chúng ta đã bỏ qua điều gì bấy lâu nay? Joe bước ra từ văn phòng cố vấn trường, trong tay cầm lá thư nhập học từ một trường đại học quốc tế tại thành phố Hồ Chí Minh. Kỳ nhập học mùa thu đang chờ phía trước. Cô không còn là cô gái chỉ biết khoe kính Chanel hay ca thán dịch vụ Mỹ. Trên gương mặt Joe là niềm tin lấp lánh, một lăng kính mới soi rọi cả tương lai. Ryan thì khác. Cậu chọn thực tập tại văn phòng VinFast New York, vừa để rèn kỹ năng, vừa để duy trì sợi dây gắn bó với Việt Nam. Ai mà ngờ, từ một chuyến đi, mình lại chọn ô tô điện Việt Nam làm bước khởi đầu sự nghiệp, cậu kể trong một buổi networking. Noah, cậu bạn vốn trầm tính, nay gây bất ngờ khi đứng ra thành lập câu lạc bộ nghiên cứu công nghệ Việt Nam. Trong phòng sinh hoạt chung, nhóm học sinh quây tròn quanh laptop, bàn luận về e-wallet, metro thông minh, cả những mô hình trường học lai số. Họ cười vang khi nhắc lại chuyện drone show ở Sài Gòn đã làm mình thay đổi cách nhìn. Phụ huynh cũng không đứng ngoài. Một nhóm mang tên Future S Việt Nam, USA được thành lập, nơi cha mẹ bàn luận nghiêm túc về giáo dục số, kỷ luật lớp học và cả giáo dục tiện ích mà họ từng thấy con mình trải nghiệm ở Việt Nam. Có lẽ đã đến lúc chúng ta học hỏi nhiều hơn thay vì chỉ tự hào, một phụ huynh viết. Sự lan tỏa còn vượt ngoài biên giới trường học. Bộ Giáo dục Mỹ chính thức gửi thư mời một nhóm chuyên gia giáo dục từ Việt Nam sang làm cố vấn. Tựa báo New York Times chạy dòng chữ đậm, từ học sinh đến hệ thống, Việt Nam gõ cửa nước Mỹ. Ở góc yên tĩnh của thư viện, Sophia dán những bức ảnh chụp đêm ở 5 thành phố, New York, thành phố Hồ Chí Minh, Tokyo, Seoul, London. Dự án cô đặt tên City Night Safety Index. Tấm ảnh phụ nữ chạy bộ lúc 23 giờ ở phố Nguyễn Huệ được đặt cạnh ảnh con đường vắng vẻ, nặng nề của Manhattan.
Cô gõ thêm dòng chữ nhỏ dưới poster, an toàn là sự tự do căn bản nhất. Bạn bè đi ngang, nhìn lên, im lặng rồi gật gù. Poster ấy sẽ sớm được trình bày trong ngày triển lãm của trường, nhưng sức nặng của nó đã vượt khỏi phạm vi lớp học. Một chiều muộn, Duê ngồi trên bậc thềm trước nhà, lật mở phong bì mới, học bổng ASEAN Urban Innovation. Gió hè thổi tung mái tóc nâu xoăn, đôi kính mảnh phản chiếu ánh nắng chói chang. Cô nhắm mắt, hình dung lại dòng sông Sài Gòn lung linh, tiếng drone xé gió và bàn tay châm lê trao chiếc khăn thêu hoa sen. Duê biết 6 tháng chỉ là khởi đầu. Câu chuyện của họ đã tạo nên một chuỗi hiệu ứng, không phải bởi sự ồn ào của công nghệ, mà bởi sự khiêm tốn để học hỏi và sự dũng cảm để thay đổi. New York vẫn ồn ào, đôi khi ngột ngạt, nhưng đâu đó trong nhịp sống hối hả, người ta đã bắt đầu thì thầm về Việt Nam như một tấm gương mới. Và trong ánh mắt Duê, Ryan, Sophia, Noah, những mầm non của một thế hệ ngọn lửa thay đổi ấy đã bén rễ. Bạn nghĩ sao về phép màu 15 phút và những thay đổi lan tỏa sau đó? Hãy để lại bình luận và đăng ký kênh Kể Chuyện Xuyên Việt để cùng tiếp tục hành trình khám phá.